3, 2. Tay bên phải xuôi theo thân người. Không túng quần thì em đánh giá cao hơn nhá. Thoát tay bên trái áp sát tai. Good. 2, 3, 4. Good job. Nằm xuống. Good job. Tay căng thẳng hơn. Ok. Now relax. Nice. Ui, hắn ta lại còn nhắm mắt chứ. Half moon pose. Five red more. Mít của chân con móc. Đúng rồi. Đẹp hẳn. And release.